Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giải thêm một bài Leet Code. Và bài hôm nay mình giải đó là bài số 49, Group Anagram. Bài hôm nay của mình sẽ có một mảng chứa các từ. Và ở giữa những từ này sẽ có những từ là anagram của nhau. Ví dụ như ở đây mình có từ it, từ t và từ eight là các anagram của nhau. Mình phải nhóm chúng lại. Và mình phải trả về tất cả các nhóm anagram ở trong cái mảng này. Mình có từ bad thì không có chung một cái anagram nào cả. Thì mình chỉ việc trả về nhóm chứa một mình đó thôi. Cái đề bài hôm nay của mình chỉ ngắn gọn xúc tích như vậy thôi. Hôm nay mình sẽ sử dụng HashMap để giải quyết vấn đề này. Ok, vậy thì mình sẽ đi vô cái ý tưởng luôn nhé. Đầu tiên mình sẽ nói sơ qua anagram là gì. Mình có một chuỗi A, B, C. Mình đổi chỗ vị trí của từng chữ cái là mình sẽ ra được cái anagram mới. Ví dụ B, C là một anagram mới. A, B, C. Nói tóm lại là mình chỉ cần xáo trộn vị trí của những chữ cái này là mình sẽ tạo ra được một cái anagram mới. Quay trở lại cái bài này, mình sẽ áp dụng HashMap để mình giải quyết vấn đề này. Ở trong một cái HashMap sẽ có hai thành phần. Thành phần thứ nhất là key, thành phần thứ hai là value. Vậy cái key trong cái HashMap này sẽ là cái gì? Ở đây mình sẽ có một số cái anagram từ ví dụ trên là ba từ này. Mình có từ it, t hoặc là eight. Những từ anagram này nó có điểm chung là gì? Mà cái điểm chung đó mình có thể lấy làm khóa. Thì những cái anagram này được cấu thành từ những chữ cái giống nhau và độ dài của chúng cũng giống nhau. Nên là khi mình sắp xếp từng cái chữ cái ở trong mỗi từ này, ví dụ như ở đây từ it mình sắp xếp theo thứ tự từ bé đến lớn sẽ ra thành từ A, E, T. Từ T mình sắp xếp nó cũng ra y chang như vậy. Và từ eight mình sắp xếp nó cũng ra y chang như vậy. Mình sẽ lấy cái từ được sắp xếp này đi làm cái key cho cái hash map của mình. Và cái value của mình sẽ là nhóm cái anagram. Vậy thì bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Mình sẽ duyệt qua cái mảng này. Từ đầu tiên mình có là it. Mình sắp xếp lại sẽ được từ AET. Mình sẽ thêm vô cái hash map của mình. Key của mình sẽ là AET. Value của mình sẽ là từ it. Từ thứ hai mình có là T. Mình sắp xếp lại cũng là AET. Và vì trong cái hash map này mình đã có cái key là AET rồi, mình sẽ thêm vô cái value của nó. Có nghĩa là tại cái nhóm AET này mình có hai từ it và t. Mình tiếp tục qua từ ten, mình sắp xếp lại sẽ được ANT. Mình sẽ thêm vô cái hash map của mình. Cái hash map của mình chưa có cái key nào ANT hết. Và cái value của cái ANT này sẽ là ten. Mình có từ eight, sắp xếp lại là AET. Vậy thì mình cũng thêm vô eight tại cái key tương ứng. Tiếp theo từ net sắp xếp lại cũng thành ANT. Mình sẽ thêm net vô cái nhóm tương ứng. Cuối cùng là từ bat sắp xếp lại sẽ là ABT. Và mình sẽ thêm cái key là ABT với cái từ tương ứng là bat. Nhìn vô cái hash map này, những cái value là những cái nhóm anagram mà mình phải trả về. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Mình đã giải quyết xong bài toán. Ở đây cái phần khó nhất của mình là mình chọn cái key này như thế nào. Thì cái key của mình ở đây sẽ là một cái chuỗi được sắp xếp lại. Có nghĩa là một cái sorted string. Ngoài ra mình cũng có thể chọn một cái khác. Mình lấy ví dụ mình có từ này, mình sẽ biến nó thành một cái hash map. Nhưng mà dưới dạng array. Ví dụ như mình có từ A, B, C, mình sẽ có một cái array. Có độ dài là 26. Ô đầu tiên sẽ là chữ A, ô thứ hai sẽ là chữ B, cho tới ô cuối cùng sẽ là chữ Z. Chữ A có số lượng là 1, chữ B có số lượng là 1. Và mình có thể biến cái array này thành tuple để làm key cho cái hash map của mình. Ở đây mình muốn phân tích time complexity một tí. Mình có n từ trong cái mảng này. Và ở trong cái mảng này, từ dài nhất sẽ có độ dài là m. Time complexity của mình. Tại vì mình sẽ lặp qua từng từ trong cái mảng này. Và với mỗi một từ, mình phải sắp xếp lại hay là mình phải sort nó. Cái thuật toán sorting nó sẽ chạy trong thời gian là m log m. Thì đây là cái thời gian chạy của mình. Đó là mình đang giả định nếu như cái key của mình là sorted string. Nếu như cái key của mình là tuple thì chỉ là m nhân m thôi. Tại vì mình không phải sort. Space complexity của mình sẽ có NO để chứa N chữ.
và với mỗi ô nó sẽ chiếm m không gian. Thì đây là cái space complexity của mình. Không để các bạn đợi lâu nữa, mình sẽ đi vô phần code thôi. Đầu tiên mình sẽ tạo ra một cái hash map gọi là anagram. Nó sẽ là default dictionary ở trong Python. Và cái value của mình sẽ là list hay là một cái array. Mình sẽ diệt qua từng từ ở trong cái mảng đầu vào. Và với mỗi từ word, mình sẽ short lại nó. Mình sẽ có shorted word là bằng, mình sẽ dùng hàm shorted nhé. Và mình truyền cái word này vô. Tuy nhiên thì ở đây hàm shorted của mình sẽ trả về một cái list hoặc là một cái array, thì mình phải cho nó lại. Nghĩa là mình phải ghép nó lại để biến nó thành một cái string. Sau đó mình chỉ cần thêm vào cái hash map với cái key là shorted word, thì mình sẽ append cái word của mình. Cuối cùng mình chỉ cần trả về value của cái hash map này. Tuy nhiên ở đây cái hàm value nó sẽ trả về một cái object, nên là mình phải cast nó lại thành list. Bây giờ sẽ chạy thử nhé. Key của mình sẽ là shorted string. Time complexity của mình như hồi nãy mình đã nói sẽ là of n nhân với lại m log m. Và space complexity của mình sẽ là of n nhân với lại m. Mình cũng sẽ submit thử cách này nhé. Thì đây là khi mình dùng hash map với cái key là shorted string. Mình sẽ thay đổi cái key này lại, thay vì là sorted string thì nó sẽ là một cái hash map dưới dạng array như hồi nãy mình đã nói. Mình sẽ gọi đó là jar count, hoặc mình cũng có thể gọi nó là frequency, time complexity và space complexity. Tí nữa mình sẽ phân tích lại sau. Ở đây thay vì là cái sorted word, mình sẽ có một cái array, mình sẽ gọi là count. Mình sẽ có độ giờ là bằng 26, tượng trưng cho 26 chữ cái. Mình sẽ đi qua từng ký tự ở trong cái word này. Mình sẽ cập nhật lại cái hash map của mình. Mình sẽ lấy A làm gốc, thì cái mã ASCII của CH trừ đi cái mã ASCII của A là sẽ ra cái index mà mình muốn. Mình cộng 1 lên. Sau đó thì mình sẽ lấy cái count này làm key cho cái hash map của mình. Nhưng mà mình sẽ không thể nào hash một cái array được, mà mình phải biến nó về dạng thành tuple. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Time complexity của mình lúc này sẽ là n nhân với lại m. Mình có n chữ, và với mỗi chữ mình chạy m lần. Space của mình vẫn y chang là n nhân với lại m. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về lead code thì các bạn cân nhắc channel của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.